Đoạn này anh xin lỗi, tại có sao nó vậy. Dạ. Còn mấy cái cô gái đẹp nó kéo ra làm sao thì nó hãm. Đó có hù à. Thì khi anh vô anh mở đèn đây ra là anh kia nghe bên kia giọng đùng đùng đùng, bên đây đùng đùng đùng. Là ai? Ma. Còn nếu ông ấy nó chở về Thái Lan nó bán vô động. Có chuyện Còn đó nữa. nếu mà nó sợ bị lộ á là nó hãm xong, nó hãm cho đã bao nhiêu ngày, không biết bao nhiêu đứa không biết, chứ nó cho xuống biển luôn. Thì bây giờ anh cũng ráng giữ cái cải lương thôi, giống như bây giờ là ổng đó, người đẹp trong tranh là ổng đó. Phi Phi xin kính chào quý cô chú bác và quý anh chị em. Phi Phi chào mừng quý vị đến chương trình Let's Chat của Phi Phi ngày hôm nay. Hôm nay là một ngày rất đặc biệt. Phi Phi mời được một người anh rất là bận rộn, nhưng anh cũng dành thời gian đến với chúng ta để chia sẻ cho chúng ta những câu chuyện mà anh đã trải qua trong cuộc đời của anh. Và hôm nay Phi Phi rất hân hạnh và cảm ơn anh sự có mặt ngày hôm nay, và xin anh có những lời chào đến khán giả của chúng ta ngày hôm nay ạ. Dạ Minh Tâm xin chào quý vị khán giả của đài Phi Phi Tạ. Phi Phi Tạ. Dạ. Hôm nay Minh Tâm được vinh dự được Phi Phi Tạ mời đến đây để tham dự buổi phỏng vấn hôm nay. Dạ, không có ghê gớm như là phỏng vấn đâu, chỉ là một cuộc ngồi nói chuyện thân tình giữa hai anh em thôi. Dạ, phỏng vấn thì nghe nó hơi nghiêm túc đúng không? Hai Dạ. anh em tâm sự. Dạ, hai anh em tâm sự. Lâu lắm rồi cũng không có gặp anh, thì thời gian qua thì công việc của anh cũng ổn chứ hả? Công việc anh thì ổn. Dạ, rồi một tuần qua mưa cũng rất là nhiều ha. Tuần lễ qua mưa nhiều. Dạ, mưa nhiều, lạnh nữa rồi. Dạ, cũng nhờ ngày trời mưa đó mà Phi Phi có dịp gặp lại anh Minh Tâm. Lần trước thì em gặp anh trong một cái tiệc cũng rất là đặc biệt. Trong cái show của anh. Dạ. Show anh hát thì bữa đó Phi cũng đến quay. Dạ, dạ đúng rồi. Dạ đúng rồi. Thì thưa quý vị, anh Minh Tâm là một người, anh là một nghệ sĩ, là một bầu show. Và hôm nay anh sẽ không nói cho chúng ta nhiều về công việc của anh, mà anh sẽ nói cho chúng ta nghe những câu chuyện về cuộc đời của anh. Dạ. Thưa anh Minh Tâm, ngày trước là anh ở Việt Nam, là anh ở đâu anh ha? Ngày xưa đó thì quê quán của anh là ở Rạch Giá, Kiên Giang. Dạ. Nhưng mà hồi nhỏ thì anh có đi theo ba, tại ba làm việc ở thành phố đó. Thành ra anh có học ở Sài Gòn. Anh học ở trung tâm giáo dục Martin ở bên ngã bảy. Nó là cái trường gì anh Tâm? Trung tâm giáo dục là giống như trung tâm giáo dục là giống như đào tạo những cái đứa trẻ để học, mà để cho nó ngoan, để nó ra trường nó vô võ bị quốc gia Đà Lạt đó. Dạ. Võ bị quốc gia Đà Lạt. Em thấy ở đây lâu lâu hình như người ta có tổ chức những cái tiệc mà võ bị gì đó đúng không anh Minh Tâm? Không phải, anh là giống như là giống như được ba đưa vô cái trường đó, là giống như anh chỉ có học trung học thôi. Yeah. Nhưng cái trường đó người ta sẽ đào tạo mình sau này có thể lên đại học, rồi Yeah. mình ngoan ngoãn, mình học giỏi, sau này tương lai sẽ đi quốc gia Đà Lạt. Chứ anh còn nhỏ lắm thì anh chưa đến đó. Dạ. Lúc đó là năm nào anh Tâm? Lúc đó là trước năm 75 em. Trước năm 75 là thì ba anh kêu đưa anh vô đó là năm 70, 71, 72. Dạ. Anh học cái trường đó. Dạ. Thì anh lên Sài Gòn xong rồi anh ở Sài Gòn anh học, và bao lâu thì anh qua Mỹ và anh đi với ai anh Tâm? Thì anh học ở Sài Gòn đó thì cho tới năm 75. Dạ. 75 thì gia đình anh đó là bị lấy hết, cho nên đánh giống như tư sản ngoài bản đó, rồi lấy tất cả nhà cửa hết rồi đưa về vùng kinh tế mới. Kinh tế mới là cũng là thuộc ở Mông Thọ, cũng Kiên Giang. Rồi từ đó là anh về Mông Thọ, Kiên Giang anh ở. Mông Thọ, Kiên Giang. Mông Thọ, Kiên Giang là giống như xã thôi. Là ở đó là ấp Hòa Bình, xã Mông Thọ, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang. Đó cũng là một vùng kinh tế mới. Vùng kinh tế mới. Mà sao ngày xưa lúc đó chưa có em đâu, em không biết đâu. Nhưng mà hồi đó sao cứ hay đi kinh tế mới. Em có một người bác cũng đi kinh tế mới. Xong rồi tại vì là con đông đồ hay là cái gì đó, em không biết, hồi đó em chưa có ra đời. Rồi gia đình em cũng xém đi kinh tế mới, xong má em nói má em không đi, thì cho nên gia đình em không đi. Còn bác của em là lên vùng kinh tế mới là khổ lắm. Cái đó không phải là mình tự túc mình đi, mà cái đó là một là vấn đề về gia đình chính trị, cũng như gia đình mình làm quan. Còn không ấy nữa là gia đình mình giàu. Giàu thì họ lấy tất cả nhà cửa xe cộ mình hết, rồi họ đưa mình về vùng kinh tế mới, là họ đài mình đó. Chứ không phải là mình là tự túc mình đi.
cho nên đi vô đó là ai cũng khổ hết. Ôi chứ phải tự không phải tự họ đài mình đi dùng cái lại về gia đình mình ngụy rồi thí dụ như gia đình mình là giàu có đó, họ lấy hết tài sản, bây giờ nhà cửa lấy hết rồi, giờ ở đâu thì vô kinh tế mới nó có cái chầu trong đó, cất mỗi người cái chầu ở trong đó, mà trong đó khổ lắm. Nhà em thì cũng không có đi lính đi đồ gì hết, tại ba em thì làm ăn bình thường thôi, nhưng mà buôn bán. Lúc mà bác em đi kinh tế mới á, thì sau đó là em ra đời thì bác em lâu lâu có đi xuống, nhưng mà xa lắm, từ trên núi mà đi xuống dưới nhà em xa lắm, mà bác em đi bộ tội nghiệp lắm. Mà lúc đó ngồi đó nghe bác em kể là bệnh rồi. Bệnh ghê lắm. Từ ở ngoài đi vô trong đó khoảng chừng 5-10 cây số, tại vì ba anh ngày xưa là một sĩ quan ngụy, cho nên vô mấy ổng lấy tất cả nhà cửa xe cộ hết, rồi mới đầu đuổi về dùng kinh tế mới, mà từ ở ngoài mặt lộ mà đi bộ vô trong đó phải 5-7 cây số mới tới. Mà ở trong đó là đồng quang cỏ trái không à, không có gì ăn hết á. Giống như sáng ngủ dậy đó thì anh em anh phải ra đồng mà đi kiếm khoai lang á. Nếu có chút tiền á thì mua gạo rồi cái khoai lang độn, nấu chung với gạo độn để ăn. Gạo với khoai lang giống như nấu cơm đó, nhưng mà có phân nửa gạo phân nửa khoai lang. Còn cái đồ ăn của mình đó là khoai lang á, và mình không có nước mắm nữa, cái muối hột á, rồi mình bỏ vô đó cái mình kho với khoai lang mình ăn. Khoai lang kho hả? Chứ bây giờ đâu có, mình luộc sau mình bỏ vô đó mình kho thì giống như mình luộc vậy đó, rồi có muối vô, rồi cái rau ngoài đồng, rau muống rồi bung súng rồi rau lang đó mua về mình luộc mình ăn. Vậy khổ sở lắm. Khổ lắm ha. Còn khi mà bệnh thì sao anh? Bệnh thì hình như là cũng không có thuốc men, nếu có tiền thì mua thuốc, không có tiền thì nằm đại đó rồi kiếm cái gì đó. Còn mấy mượn tiền, ai có tiền thì mình mượn mình mua thuốc uống, còn không có thì thôi. Nhưng mà thuốc lúc đó nó cũng rẻ chứ không có mắc. Thì hơn có cái là chỉ có cảm cúm rồi thôi, chứ còn nặng hơn nữa thì chắc gia đình anh thì chưa có ai nặng hơn á, chỉ có cảm cúm rồi hết thôi. Mà hình như là ngày xưa đó ai vượt qua được thì sống, còn nếu ai không vượt qua thì mất, tại vì xưa con đông á, cho nên là mất ai thì mất thôi à. Chứ không có như bây giờ con ít á, thì người ta chăm sóc cái đứa con nó kỹ hơn là ngày xưa. Đúng rồi. Khi mà gia đình khó khăn như vậy thì cái cơ duyên nào mà gia đình mình qua đến Mỹ? Không, anh qua Mỹ thì qua có một mình thôi em. Anh đi một mình? Một mình là tại vì hồi cái lúc anh ở Sài Gòn đó thì anh có một ông dượng giống như cô anh là thứ 8, thì ông đó là ông dượng 8, thì ổng sự thật ổng là dượng nhưng mà ổng rất là tốt, ổng thương con cháu lắm. Rồi cái ví dụ như là ổng thấy mình đi gì đó mà ổng kêu ổng ăn cái gì cũng kêu lại cho mình ăn hết á. Rồi tiền ổng móc túi ổng cũng cho mình nữa. Rồi cái ổng cũng làm dược biên. Rồi cái khi mà mấy lần ổng ở trên thành phố về á thì ổng giao cho anh là giống như người ổng đưa xuống, rồi anh kiếm người kiếm cái ghe đường người ta bán đường cát á, đường chải á, cái thùng gì nè, để trước cái ổng kêu anh kiếm cái người đó, thì ổng mua cho cái ghe đó. Rồi cái ổng thí dụ ổng đưa lần xuống 10 người, cái người đó với anh đưa người ta đi ra biển cho anh đi vượt biên. Thì lúc đó nhà anh khổ lắm rồi, lúc đó anh cũng có mới 15-16 tuổi à. Cái mà anh khôn ranh lắm. Cái đưa đi được chuyến đầu á là người ta cho anh được 2 cây vàng. Mà 2 cây vàng lúc đó bằng 20 cây vàng, giờ 2 cây vàng lớn lắm. Rồi cái bắt đầu anh mới dời cái nhà anh tự dùng kinh tế mới á, anh ấy ra ngoài sông. Lúc đó ở đất ngoài có 1 chỉ à, rồi cái anh bỏ thêm 3 chỉ nữa 4 chỉ cất được cái nhà lá đó em. Rồi giờ gia đình ra ngoài đó ở. Rồi khi mà anh đưa người ta ra tới biển đó, tại vì cái ghe của anh đó là nó nằm ở ngay Tà Niên, là cái ghe đánh cá của ông đó ông mua nhưng mà cái ghe đang đánh cá ngoài biển, cho nên là lúc đó là cái ghe đó đang nằm ở Tà Niên là giống như cái đường ra cửa biển đó, để ngay cái hãng nước đá, để cái tàu đó nó lấy đá thì nó hẹn ra ngoài kia chờ, thì cái ghe trong này đưa ra đặng đi. Thì anh mới đưa mấy người này ra tới ngoài đó, thì ông chủ tàu ông mới nắm anh đi luôn, ông không cho anh trở lại. Tại sao vậy anh Tâm? Tại vì ông nói nếu anh trở lại đó, lỡ mà bể á thì bắt buộc người ta phải điều tra anh, hỏi mày đi đâu, cái ghe đó ở đâu thì anh phải chỉ. Thì chỉ người ta sẽ bị bắt. Cho nên người ta sợ quá, người ta nói thôi dòng mày đi theo tao luôn, không cho mày về. Không chuẩn bị gì hết.
không có chuẩn bị gì hết, nhưng mà anh khôn có cái là vàng anh để lại cho má anh hết, thì đi vượt biên lúc đó năm 79. Ồ, 79. Như vậy là lúc mà anh đi là anh không có chuẩn bị tâm lý là đi. Và gia đình anh cũng không biết là anh bị mất tích bằng cách nào luôn. Thì khi mà anh đi, gia đình anh nói là anh mất tích tại vì anh đi qua tới Mỹ rồi. Ủa, anh đi qua tới Mỹ anh mới gửi thơ về được. Là khi mà anh mất tích cũng khoảng chừng 8-9 tháng gì đó. Dạ. 8-9 tháng gì thì gia đình không có biết tin tức gì hết. Wow, chắc là lo lắng lắm á. Dạ. Tưởng đâu chết vào biển rồi. Dạ. Hay là tưởng người ta thủ tiêu rồi. Dạ, thủ tiêu. Rồi, nguy hiểm quá ha. Rồi trong cái quá trình mà anh lên đên trên biển như vậy thì anh có sợ không? Tại vì người ta muốn đi thì người ta chuẩn bị tâm lý người ta đi, còn anh không có chuẩn bị tâm lý đi, bị bắt lên trên biển mà bốn bề là mênh mông là nước, thì anh có sợ không khi mà một thanh niên mà mới lớn có 10 mấy tuổi thôi? Cái lúc đó thì anh sợ chứ, nhưng mà sợ nhất là cái ghe của anh á, không phải là cái ông tài công ông lái đi, mà cái ông đó là cái ông ngư phủ, là ngư phủ là ông kéo cá thôi. Nhưng mà tại vì ông lừa đảo cái ông tài công đó, đặng ông lấy ghe đó ông bán cho người ta, cho nên khi đi ông lái đi nguy hiểm hả? Ông lái đi cho nên ông không biết đường lái, mà ổng là không có đem lương thực nữa. Mình tưởng đúng rồi. Thường cái ông mà cái ông mà tổ chức, ông nói là lên cho đó đi, có nước đá thì có nước uống, còn có đồ ăn dự trữ đầy đủ hết. Lên đó thì đồ ăn không có, anh đem được thêm có mấy kilo gạo thôi à. Nhưng mà sao anh có gạo anh đem đi, anh đâu có chuẩn bị đi đâu. Thì lúc đó ở trên cái ghe của anh đó, người ta chuẩn bị. Dạ. Mấy người đi người ta chuẩn bị, cho nên anh xin được 5 kg đó. Rồi khi lên trên đó thì ổng đâu có biết lái tàu đâu, ổng lái vòng ngoài biển. Ổng là thí dụ như bên Việt Nam mà lái qua bên Thái Lan, ở Rạch Giá mà qua Thái Lan á, đi khoảng chừng ngày đem tới à. Dạ. Ổng lái tới 10 ngày. Ý trời ơi. Rồi khi mà lái khoảng chừng 2 ngày là hết gạo, hết lương thực rồi. Dạ. Hết lương thực thì qua cái hải phận quốc tế đó, thì ở trên tàu xỉu hết. Trên tàu anh là cái ghe bề ngang 4,5 thước, bề dài bề ngang 5 thước, bề dài 14,5 thước, mà 69 người. Là đông lắm không anh? Đông lắm. Chật lắm, từ trên xuống dưới luôn. Vậy đó hả? Đó. Rồi cái gì đối la liệt hết trơn rồi. Có xuôi mình có hên. Cái chiếc tàu nó chạy xa. Cái mình thấy nó, cái mình tưởng rồi cái tàu của nước nào, mà tàu của nó lớn lắm. Từ nước nào cái mình lấy cái áo phất lên đặng cho nó cứu mình. Cái nó qua rồi cái nó chạy tới mình. Cái nó kêu mình lên tàu nó hết. Xong xuôi rồi trơn, cái bắt đầu nó cướp. Chưa cướp, bắt đầu nó cho mình ăn. Giống như cái ở ngoài biển á, cái nó cũng là tàu đánh cá lớn á, cái nó có cái loại mà con cá bạc má ngoài biển á. Dạ. Cái nó nấu cà ri ngon lắm, nó nấu mấy son gạo rồi nó nấu, bắt đầu lên cho nó cho ăn cái tỉnh táo hết trơn, rồi bắt đầu cái nó kêu ngồi xung quanh hết, bắt đầu nó cướp. Nó cướp cái còn này anh xin lỗi, tại có sao nó vậy. Dạ. Còn mấy cái cô gái đẹp nó kéo ra sao thì nó hãm đó, mà nó kéo là hai người đó. Vậy đó hả? Đó, rồi người ta có la khóc rồi chống cự gì không anh? Thì cô đó phải la rồi, nhưng mà cái tàu đó thì hai thằng ở trên nó cầm hai cây súng mà giống cây súng dài vậy nè. Dạ. Mình không biết kể sao, súng bắn từ viên đó. Dạ. Đó, hai thằng cầm súng trên, còn bao nhiêu là nó búa với mã tấu không à. Đó. Rồi thí dụ nó lôi cái cô đó đi, mà cô đó không đi để mã tấu con cổ. Là phải đi. Cổ la thì phải đi, chứ không đi nó chặt đầu. Có ai bị chặt không anh? Có ai bị giết gì không? Không, tại mình phải nghe lời nó. Thì thí dụ đàn ông á thì phải ngồi nín thinh. Không ai chống cự. Mà thí dụ vợ người ta, thí dụ như bây giờ vợ của người đó bị lâu đi, người đó cũng phải nín thinh. Tại nếu mà người đó kháng cự nó chặt đầu liền. Nhưng mà có ai bị vậy không anh? Không, không ai dám la hết. Là cái chuyến đầu tiên á, tại vì bị cướp 3 lần nữa. Một chuyến đi của anh cướp 3 lần? 3 lần, là cái lần đó là lần đầu tiên. Là cái đó anh kể cái chuyến đầu tiên thôi. Đó thì không ai dám la hết. Dạ. Thì cũng mấy cái cô thiếu nữ vẫn chấp hành cho nó là nó hãm. Ôi trời ơi. Nó hãm xong rồi, sự thật nó hãm xong rồi vậy á, nó cướp xong rồi nó cho đi. Cho đi tức là nó thả mình xuống cái ghe nhỏ mình lại đi. Xuống cái ghe của mình. Dạ. Rồi sự thật nó cũng có cho gạo. Rồi nó cho xăng dầu. Rồi nó chỉ mình đi vô đó là Thái Lan. Tại vì cái thằng ông nội này ổng là ngư phủ, mà ổng nói ổng là tài công. Ổng không biết đường vô, ổng lái vòng ngoài biển vậy đó. Đó là ngày thứ 3. Nhưng mà nhờ có một cái là nó cho ăn.
cho nên mình mới tỉnh táo lại không chết. Đó, cái nước thì nước đá mình còn, nước thì không có sao rồi, chỉ có thức ăn lương thực thôi. Đó thì nó cho mình ăn xong rồi nó cũng cho mình mấy bao gạo đó, để đi trên con đường đi nấu ăn, rồi nó cũng cho dầu đó. Đó rồi xong rồi bắt đầu mình chạy tiếp. Nó chỉ lên đó chạy khoảng chừng chiều lại cái gặp chiếc ghe nữa, là giống như nó cướp mình giác trưa, chiều lại cũng gặp cái ghe như vậy nữa. Nhưng mà anh Minh Tâm, mấy người đó là họ là nước nào? Thái Lan. Thái Lan hết, đi về hướng Vịnh Thái Lan hả? Đi về hướng Thái Lan, tại vì mình ở Rạch Giá mà nó đi qua tới hải phận quốc tế á, là đi Thái Lan gần nhất. Rồi gặp chiếc ghe thứ nhì thì nó cũng làm tiếp tục y vậy. Nó cũng kêu mình qua, nó cũng cho mình ăn uống, rồi nó cũng ăn uống rồi xong xuôi chờ nó cũng hãm hiếp y vậy đó. Rồi qua ngày thứ nhì. Đó, rồi sự thật nó cũng, hai cái ghe đầu thì nó giống như là nó có đạo đức. Nó cũng giống vậy, rồi nó cũng xong xuôi chơi, nó cũng cho gạo, nó cũng chạy, nó chỉ mình đi nữa. Thì chạy vô trong cho tới 4 ngày sau, ngày thứ 8 thì sẽ gặp cái tàu thứ ba. Tàu thứ ba thì nó thấy cái ông ở trong tàu là cái tướng ông đó sang quá. Cái tướng ông đó sang thì nó tưởng là ông là chủ tàu. Thì nó bắt ổng ngồi trên cột cờ. Nó điều tra ổng là vàng ở đâu phải đưa ra. Tại vì nó cướp tới chuyến thứ ba là hết vàng rồi. Hết vàng hết tiền rồi. Rồi nó không có gì để cướp nữa trơn. Thì nó mới hỏi ổng là vàng đâu ra đưa ra, thì ổng nói là ổng không có nhiêu, hai tàu kia cướp hết trơn rồi. Thì nó không tin. Nó không tin, cuối cùng nó trơn chặt đầu. Nó chặt đầu ổng qua dưới biển. Từ từ rồi mọi người có thấy không? Anh có thấy không? Ngồi đây, ngồi ở trên cái bè tàu của nó hết trơn mà. Giống như ngồi ở trên đó hả anh? Ngồi ở trên đó phải không? Thì bây giờ cái tàu của nó, nó đưa mình lên tàu của nó hết. Thì bây giờ cái tàu của nó là giống như anh em ngồi đây hết. Mình ngồi chung quanh lớn đây nè, ngồi sắm lớp đây thì tụi nó vòng vòng đây nè. Rồi sau đó rồi nó làm dữ dằn, không có thì nó cho đi, nhưng mà nó bắt lại hai cô gái. Sau đó thì không biết tin tức luôn. Cái câu chuyện nó giống như là Phi nghe nhiều người là cũng mới kiểu đó, xong cái bắt con gái người ta đi luôn, rồi người ta mất tích luôn. Bây giờ không biết con người ta còn sống hay là mất. Đúng. Thì là nếu như mà cái cô gái đó mà đang có gia đình ở trên tàu, trên ghe đó, là coi như là cũng y như bây giờ vò võ tìm con mà không biết con mình còn sống hay mất. Có nhiều khi nó có đạo đức á, thì nó hãm xong thì nó cho đi, thì giống như hai chuyến trước. Còn nếu ông ấy nó chở về Thái Lan, nó bán vô đồng. Có chuyện đó nữa. Nếu mà nó sợ bị lộ á, là nó hãm xong, nó hãm cho đã bao nhiêu ngày, không biết bao nhiêu đứa không biết, chứ nó cho xuống biển luôn. Nó cho xuống biển luôn. Là giống như xóa dấu vết, nó sợ đem về Thái Lan nó bị tội á. Thành ra nó xóa dấu vết luôn. Rồi những cái người mà ở trên ghe của anh á, rồi bây giờ anh có liên lạc đồ gì được không? Có mà vài người cũng còn đi coi cải lương anh. Vậy đó hả? Ở đây có nhiều người, ở đây cũng nhiều người, phải chừng 10 mấy 20 người có đi coi cải lương anh. Rồi sau đó rồi làm sao anh cặp được vô trong bờ? Rồi là còn 2 ngày nữa, giờ thì giống như là cái lương thực mình có đầy đủ hết rồi. Là nhờ hai cái ghe trước nó cho, rồi cái ghe sau thì nó không cho. Nhưng mà mình sống được rồi, nước thì mình có rồi, còn lương thực mình cũng còn. Cho nên nó chỉ đường mình đâm đó, thì còn 2 ngày sau đâm thẳng đó vô Thái Lan. Là tất cả mấy ngày anh? Là 10 ngày. 10 ngày trên biển. 10 ngày trên biển, nhưng mà đâm vô chỗ đó thì sợ nó kéo ra, cho nên là cái tổ cảnh sát lợi nó đòi kéo ra. Kéo ra là sao anh? Kéo cái tàu đi ra biển lợi, nó không cho lên nước nó. Nó không cho nhập vô trong bờ ấy. Nó cho tàu lại. Rồi tụi anh bây giờ liều mạng lấy búa trong đó đập cái tàu bỏ cho nó vô nước luôn. Rồi tụi anh đi bộ, là tại đi mình đã vô tới trong rồi thì mình đi xuống nước thì nó ngăn được thôi. Là lão đầu tất cả phóng xuống đi bộ vô. Là buộc nó phải nhận đó, đúng không? Buộc nó phải nhận. Mà từ cái chỗ đó mà trở về trại phải 6 tiếng đồng hồ mới tới. Rồi anh được lên cái trại Lẫm Xỉn ở Thái Lan. Thì anh vô đó, thì lúc vô trại đó khoảng có 600 người. Là ít đó hả anh? Ít lắm, mấy cái trại bên Thái Lan nó có 2 trại, một cái Sông La với cái là Lẫm Xỉn, mà cái Sông La của nó tới 5-6 ngàn người lận. Tại thường ta đi thuận chiều ta đi vô đó, thành ra cái trại đó nó rộng lớn, rồi mạnh ai lên đó kiếm nhà ở. Kiếm nhà thì là nhà ở đâu mà kiếm anh Tâm? Kiếm chòi đó, giống cái chòi gì đó, rồi mình nhà lá gì đó, rồi mình che cây gì đó, mình che nhau. Nhưng mà có người ta lên trước, người ta cũng cất nhà.
tại nó có tiền đó thì nó cũng mua cây cất nhà lên được đó. Thì khi mà anh lên trên đó rồi đó thì anh bị cướp, mà anh đâu có gì đâu cướp, tại bị cướp hết, mà anh cũng bị cướp hết, đâu còn gì, mà anh cũng vàng để nhà hết rồi, thì đi lên đó chỉ còn có bộ đồ thôi đó. Rồi cái lên đó em biết đói dữ lắm. Đói, lúc đó mới đói, mà trên biển thì không đói. Không, trên biển thì không đói rồi, nhưng mà lên tới đó là đói, là tại vì mình đâu có tiền mua đồ ăn. Anh chính phủ họ không lo gì cho mình hết. Chính phủ là chỉ có cho có gạo thôi, còn một tuần lễ nó phát lần đồ ăn mà là phát cái đùi gà thôi, hoặc là ai muốn lấy gà thì cái đùi cá thì 2 con thôi, tuần lễ phát lần thôi đó. Rồi tự túc ai có tiền thì mua đồ ăn ra, không có đáng chịu. Vậy đó hả? Đó, rồi lúc đó là anh cũng 16-17 tuổi đó, lúc đó là mình sức trai lớn lên. Đúng rồi, tôi ăn tôi lớn. Thấy ra cũng cũng thèm quá trời thèm luôn. Rồi cái không biết sao mà cái người Việt mình kỳ lắm. Dạ. Mấy cái người, tại vì anh qua năm 79 mà. Còn có nhiều người qua năm 75 ở đó, người ta đó người ta có nhà sẵn rồi. Đó, rồi cái nhiều khi họ thấy mình đó, nhiều khi họ qua trước cái có thân nhân gửi tiền về, hay là họ còn tiền đó, thì ở đó là ngay cái cửa ở ngoài có tụi Thái Lan nó bán đồ, giống như bán mì, hủ tiếu, bún, bán đồ dữ dằn lắm, cháo lòng cho nó bán hai bên đường, thì nó cũng bán gà, bán trái cây đủ trơn á. Người ta có tiền ta mua đồ ăn, người ta có tiền sáng ta ra đó ta ăn sáng, còn mình không có tiền mình nằm ở trong tròi á. Đó thì con ổng quen với anh, rồi cái anh lên nhà ổng chơi, cái ổng nói mày ở với ai, nói con ba con mình, cái ổng theo đồng nghiệp á, rồi cái xách nước xách đồ lên xài đó, anh cũng xách lên xài, rồi cái ổng cũng cho ăn cơm thôi. Đó thì anh cũng ở dưới này, lâu lâu lên chở anh thôi. Thì ông nói là giờ chú đi Mỹ thì thôi mà dọn lên nhà tao ở tao cho, thì nhà lúc đó cho không mà. Dạ. Đâu có ai bán gì đâu. Rồi cái anh lên trên đó anh ở. Anh vừa ở có chừng 2 tuần á, một chiếc ghe đăng ký 400 người. Dạ. Vô đâm vô cái đảo của anh. Cái lúc đó đó là người ta đi kiếm nhà, người ta ai mạnh ai đi kiếm, thì người ta cất đầy hết trơn, không còn chỗ nào trống nữa hết trơn á. Cái xong rồi tuần lễ sau thêm một chiếc vô nữa, một chiếc vô nữa là không có nhà, không còn nhà ở nữa, thành ra ở dưới ghe. Cho nên cái ông mà chủ tàu á, cái ông chủ tàu mà đăng ký á, vàng hột sòn cũng nằm, tại vì một người đã đi là 7-8 cây vàng, 10 cái vàng. Ông có tiền. Vàng dòng hột sòn cũng nằm ở trong đó. Nhưng mà nếu mà không có lên trên bờ á, là tối tụi Thái Lan nó phối hợp với tụi mà cảnh sát đó đó, nó kéo qua bên kia nó cướp. Thành ra đó, ổng lên người Tàu, thành ra ở trên đảo cũng có người Tàu đó. Người Tàu là người Hoa phải người không? Hoa. Dạ, người Hoa. Cái ổng mới kiếm người Tàu, ổng mà hỏi ông này, hỏi là mua, kiếm nhà mua đặng dọn gia đình lên ở, đặng dọn vàng dòng lên ở, cho để nó kéo bên kia nó cướp sao. Rồi mà anh cũng nghe phong phanh mua nhà rồi. Rồi ổng đưa tiền anh, cái anh dọn xuống này anh được 600 đô. Rồi lúc đó em biết không, mừng quá trời mừng, nó đói quá trời đói rồi. Là lúc đó là bắt đầu là ra ngoài tiệm ăn uống thả vàng. Chưa cha, đã đời luôn hả? Ăn đã đời luôn. Rồi anh được may có cái sau đó cái Phan Hồng Mỹ vô để mà phỏng vấn đó, rồi kêu anh lên, thì lúc đó mình nhỏ, rồi người ta thấy mình nói chuyện nào mà tội nghiệp hay sao không biết, hay là có cái gì không biết, cái ổng nhận anh. Thì anh lên có chừng tháng, cái phỏng vấn xong cái chừng 2 tháng rưỡi xong cái là bóc anh đi ra Bangkok đi luôn. Đi máy bay hay đi máy bay chứ. Máy bay. Là khi mà anh thường người ta ở đảo có tới 1 năm mấy mới đi. Đúng rồi, lâu. Còn anh có 3 tháng rưỡi. Có nhiều người bây giờ còn kẹt lại ở bên đó đó anh Tâm. Đúng rồi. Mà anh Tâm, anh ở bên đó anh không có đi làm hả? Anh nói làm chi? Tại vì anh có 600 đô rồi. Nhưng mà lúc chưa có 600 đô đó, anh nói anh đói sao anh không đi làm? Đâu có ai mướn gì đâu làm. Vậy thì những người ở đó họ làm gì, họ sống, tiền ăn họ nó cũng hết. Ở trong đó là không có làm em. Họ không có làm. Nó đâu có cho em ra ngoài Thái Lan làm đâu. Mình ở trong trại không mà. Tại vì em nghe những người mà họ đi ở những nước khác thì họ ra ngoài họ làm á. Ở ngoài là cái bên Mã Lai là mấy cái trại bi đông rồi nó tới mấy chục ngàn người. Mấy 5-10 ngàn người. Còn cái trại mình có mấy trăm người à. Tụi nó quản lý chặt lắm, nó đâu cho mình ra ngoài. Vậy đó hả? Đó, nó chỉ có cho là cái rào nó trở lại thì cho hai bên tụi Thái nó bán đồ ăn cho mình. Bún, cháo, mì, hủ tiếu, phở gì đó. Rồi nó bán gà, vịt, thịt heo rồi mình mua về trại mình ăn thôi. Nhưng mà ví dụ như ai có tiền
thì họ đi mua, còn không có tiền thì là đói luôn. Giống như anh vậy. Thì cũng phải có cái gì để ăn mới sống chứ. Thì gạo dưới đó, rồi lâu lâu cái Liên Hiệp Quốc nó cũng cho chai nước mắm, đường, nó bột ngọt vậy đó. Rồi gạo đó anh ăn làm sao, anh nấu làm sao, anh đâu có son nồi củi lửa. Có trong đó có. Là của cái nhà của chú đó đó. Nhà nào cũng có củi lửa hết trơn, họ làm bếp là họ nấu á. Cái nhà tại nhà lá đó. Thì mỗi người cái nhà thì nhà nào cũng có cái chầu cũng nấu hết trơn. Nấu được hết. Gạo rồi sau này gạo với nước mắm, đường, đậu, bột ngọt thì có ăn. Nhưng mà cái tiền mà ăn phở, bún, ăn cháo, đồ ăn không có. Anh thèm không? Thèm chứ. Thèm lúc đó anh thèm. Anh chỉ có tháng đầu anh thèm chết luôn vậy đó. Rồi anh thèm như vậy rồi anh làm cái gì? Chịu thôi. Có bao giờ mình đi ăn trộm ăn đồ không? Không. Thèm là chịu thôi. Rồi sau đó thì anh qua được tới Mỹ. Lúc anh qua thì anh qua tới bên New York á, ở bên Buffalo, New York á. Là nhà thương đó giống như nhà thương Michael Đào vậy đó. Nhưng mà nhà thương đó nó về mổ xẻ. Nó nhỏ như Michael Đào đó. Khi đổ rác, nhiều khi đổ ra có máu trong cái thùng rác không á. Mà em biết không, nó từng phòng mà anh khi người ta về ta tắt đèn hết, mình vô mình mới mở lên. Nó tối hù à. Thì khi anh vô anh mở đèn đây ra là anh kia nghe bên kia dùng đùng đùng, bên đây đùng đùng. Là ai? Ma. Thiệt luôn đó. Ma đi nhát. Nhưng mà anh, người ta mổ ở trong đó tức là có thể có khi có người chết trong đó. Cũng có khi có người chết. Mà giọng đùng đùng vậy đó hả? Thì khi thí dụ như nó khoảng chừng 25 phòng đi. Thì khi họ về họ tắt đèn hết rồi, đâu có mở đèn. Rồi khi mà mình vô mình làm cái phòng nào thì mở đèn phòng đấy. Rồi cái anh mới hỏi ổng giấu đâu có chịu. Rồi sau này anh thấy nó làm quá trời, cái anh hỏi ông chú ở nhà này, ở đây có ma chú ơi, tại con làm bên kia nó giọng đùng đùng. Rồi sau cái ổng nó không có sao con đổ ra thấy máu không vậy. Ông kia thì ông trấn an, ông không có đâu, tại vì nhiều khi cái mình nghe tầm bậy đó. Nhưng mà anh hỏi là bác sĩ thì ông nói với anh vậy. Rồi bắt đầu là về anh nói ông anh nghĩ liền. Mà lúc đó Việt Nam không có em ơi. Việt Nam không có mà sống không có ai giúp mình hết trơn. Chứ không phải giống như bây giờ mà đi xe bus cơ mà. Chứ không phải bây giờ mà qua có cha, có mẹ, có anh, có em, có người giúp. Người Việt nhiều nữa. Người Việt nhiều, đi đâu cũng có người giúp. Có người giúp. Còn lúc tụi anh hành trình khổ sở. Bây giờ em biết anh là một ông bầu xô. Thì từ cái giai đoạn mà anh tìm cái công việc đó, rồi khi cơ duyên nào mà anh chuyển qua, bắt đầu anh ca hát hay là anh bầu xô. Tại vì anh qua có một mình mà anh không có tiền bạc nữa, tại vì anh bị bắt cóc mà. Đúng rồi. Bị bắt cóc bỏ dĩa không có chuẩn bị, thì bên này anh cũng không gặp được những cái thuận lợi cho anh. Thì làm sao mà anh bắt đầu anh đi hát rồi anh bầu xô, tiền ở đâu để anh làm? Thì khi anh qua đó thì lúc đó thì có bố Phi Khùng. Bố Phi Khùng là ổng là bầu của Đoàn Cải Lương. Bố ngày xưa hát bên Việt Nam. Việt Nam cái bố lập Đoàn Cải Lương ở đây với lại anh La Thọ Tân á, chú La Thọ Tân là ngày xưa hài đó, em biết chú La Thọ Tân không? Dạ em có nghe qua chú. Đó. Thì mấy người đó đăng lên giống như tìm kép hát cải lương. Tìm đào kép. Tại vì bố thì chỉ có bố thôi, đào kép không có. Không ai biết hát cải lương hết. Mà cái đó là năm nào anh? Cái đó là khoảng chừng năm 84. 84 thì khoảng 5 năm sau luôn. Đúng không? 5 năm sau cũng lâu. Làm hãng thì bố đăng lên. Thì anh mới gọi điện thoại. Thì bố kia anh xuống thì nói chung lúc đó anh đẹp trai đó, không sự thật. Không, đúng rồi. Rồi anh ca cũng hay nữa. Rồi cái mà không có nghệ sĩ Việt Nam ở đây, chỉ có Tan Ngang thôi. Mà dân của mình mê cải lương lắm. Em biết lúc đó hát gần cả 1000 người coi á, 2000 người coi luôn á. Nhưng mà anh nói là lúc đó người Việt mình không có nhiều, mà sao có nhiều người nghe đi coi? Là tại vì cái lúc đó là đã năm 84 rồi. Là đã có. Hồi lúc anh qua năm 79 thì chưa. Rồi sau năm 84 là không có cải lương, mà người ta dồn về đây hết rồi. Cho nên có bao nhiêu người ta coi hết bao nhiêu. Rồi là lúc đó cái là bắt đầu bố tiễn xong có dạy cái anh hát được cấp chánh. Đó, thì anh hát được cấp chánh. Sau rồi cái bên Việt Nam qua có anh Hùng Cường. Chú Hùng Cường qua sau anh. Qua sau rồi tới Dũng Thanh Lâm. Chú Dũng Thanh Lâm ở bên Tây qua. Rồi dưới lại cô Kim Tuyến là má của Hoàng Lan đó. Ca sĩ Hoàng Lan đó. Lập cái đoàn hát. Cần kép đẹp, cấp nhì. Cấp chánh thì Dũng Thanh Lâm cũng đòi cấp chánh, mà Hùng Cường cũng đòi cấp chánh, không có nào cấp nhì hết. Nhưng mà ai nổi tiếng hơn?
Ông Hùng Cường nổi tiếng Hùng Cường, chú Hùng Cường nổi tiếng hơn. Hùng dạ. Cường nổi tiếng hơn Dũng Lâm, tại hai ông đó không chịu ông nào đứng kế ông nào hết, hai ông lập hai cái đầu. Đó thì bên đây thì Dũng Linh Lâm với Hà Mỹ Hạnh, dạ. còn này Hùng Cường Kim Tuyến. Còn anh thì được hai đoàn chọn hết, là tại ra anh thằng kép nhì. Thành kép nhì. Thằng đó anh không có đoàn kép chánh là anh được chọn hết. Nhưng mà lúc đầu là chọn anh là kép chánh, xong rồi mấy chú kia qua là anh bị rớt lại thành kép nhì. Tại vì mấy ông là ngôi sao. Mấy ông là đàn thầy. Dạ. Rồi Đào cái lúc mà anh là kép chính á, thì Đào là ai? Hồi lúc anh Đào kép chánh, anh là kép chánh á, thì Đào là chị Hà Mỹ Hạnh ở với cô Ngọc Châu. Cô Ngọc Châu hả? Dạ. Là chị Ngọc Châu đó. Rồi sau này chị Kim Tuyến mới nhập với Hùng Cường. Dạ. Rồi sau này anh mới qua anh đóng chung với chị Kim Tuyến luôn. Dạ. Đó, em phối hợp với chị Kim Tuyến. Dạ. Thì anh lúc đó là anh hát anh có tiền. Dạ. Là tại vì cải lương 1.000 người, mấy người coi à. Dạ. Có lúc anh làm ở Convention Center đó 6.000 người coi nữa. Dạ. Lúc đó hát có tiền lắm. Rồi cho nên anh hát được khoảng chừng 2 năm. Dạ. Cái chú Hoàng Thị Thơ. Dạ. Chú Hoàng Thị Thơ chú tổ chức cái nhạc kịch ảo đồ sai của Hoàng Thị Thơ. Dạ. Và nhạc kịch đó là nổi danh từ bên miền Bắc qua miền Nam. Tất cả những người lớn tên tuổi nào cũng hát cái đó mà hát rất là hay. Rồi sau đó rồi đó là tất cả những cái nghệ sĩ mà thấy anh có uy tín thì người ta mới giao cho anh làm bầu. Là từ năm 1984 85. 88 là tại vì sao anh về bên Hoàng Thị Thơ với lại bên đây là năm 88 rồi. Thì anh làm bầu. Bắt đầu cái nghiệp làm bầu của anh từ năm 1988 cho đến ngày hôm nay vẫn còn ông bầu. Rồi cho tới năm là anh làm bầu giống như nghệ sĩ đây thôi. Nhưng mà tới năm 2000 đó, năm 89 thì lúc đó là Phượng Mai. Phượng Mai rồi Dũng Thanh Lâm rồi chú Hương Quyền, tất cả nghệ sĩ đó là hát cho anh năm 88, năm 98 tới 99. Thì năm 2000 đó là Kim Tử Long Ngọc Quyền mới vừa bước chân qua tới Mỹ. Kim Tiểu Long. Kim Tử. Ủa anh Kim Tử Long có qua đây à? Có qua. Qua là hát xong đi về chứ anh đâu có ở đây phải không? Không, qua hát là đi về. Dạ. Anh qua anh hát cho anh năm 2000 với Kim Tử với Ngọc Quyền đầu tiên hết. Dạ. Qua hát cho anh tất cả được 6-7 lần. Dạ. Rồi sau đó rồi kế tiếp là Linh Tâm Thoại Mỹ. Dạ. Đó, rồi Linh Tâm Thoại Mỹ, rồi sau đó nữa đó thì bắt đầu tới là Thanh Điền, Thanh Kim Huệ, Bảo Trung, Tấn Hoàng, Phú Quý, Kim Ngọc, rồi qua hát cho anh cái Nghiêu Sọp Hến đó mấy người đó. Đó rồi anh làm bầu cho tới bây giờ là giống như tất cả nghệ sĩ nào bên Việt Nam qua là đều hát cho anh hết. Dạ. Rồi có chị Tài Linh nữa. Chị Tài Linh. Tức là anh là độc quyền cũng như là cái thương hiệu mà bầu xô và cải lương là chỉ còn mình anh thôi. Ở đây nó có nhiều đoàn lắm. Ồ vậy hả? Nhưng mà họ làm, anh chị đó làm á, cái chừng 6 tháng 5 cái là không làm được nữa. Tại sao vậy? Lý do không có khán giả. Không có khán giả. Mà không, một là không có khán giả, hai nữa là không mời được nghệ sĩ. Là cái lý do là giống như anh nói, tại vì anh nói anh thôi, anh không nói ai hết. Dạ. Tại vì nghệ sĩ mà cho tới bây giờ mà trước khi người nào từ bên Việt Nam qua đây cũng phải gọi cho anh. Thí dụ người ta nói anh Minh Tâm ơi, 2 tháng nữa tôi qua, thì bây giờ anh làm show đi, rồi giờ là tôi qua tôi hát cho anh. Dạ. Thì họ gọi cho anh. Dạ. Về vấn đề á, cái thứ nhất á, làm ăn, làm bầu thì em phải có cái uy tín. Em nói một là một, hai là hai. Thí dụ như cái anh đó anh qua, thí dụ anh đậu 1.000 đi, thì anh nói bây giờ khán giả ít quá thôi anh lấy 800. Dạ. Thì anh nói ok rồi 800. Thì hát xong rồi là phải có 800. Đó, còn thí dụ những người khác thì không giống như anh. Cho nên em biết nghệ sĩ mà không giữ uy tín là họ không có hát. Họ cần những người có uy tín. Dạ. Mà nếu như mà lỗ là anh cũng phải ráng anh chịu. Lời anh cũng phải chịu, mà lỗ anh cũng phải chịu. Anh cũng lỗ chứ, nên đâu phải không lỗ. Nhưng mà anh làm thì khó lỗ lắm, là tại giống như có kinh nghiệm. Có kinh nghiệm. Có kinh nghiệm thì nếu mà lỗ với anh thì khó lắm. Thứ hai nữa, anh được khán giả thương lắm. Thí dụ bây giờ khi mà anh làm cái show mà anh phải 10 lần, thí dụ như anh được khoảng chừng 13 bàn là anh quỳ vốn đi. Dạ. Khi mà anh vừa nói lên là anh đã có 11 bàn rồi. Còn 2 tháng nữa là anh bán từ giờ tới 2 tháng nữa thì bắt buộc anh phải có 5-10 bàn nữa. Dạ. Đó. Cho nên ở đây nhiều đoàn lắm em. Nếu mà đụng với anh nó khoảng chừng, nhiều không có, khoảng chừng 50 đoàn rồi. 50 đoàn. Tại vì nhiều người làm như vậy lắm. Đó, rồi cho nên bây giờ thì
chỉ còn một mình anh anh Dạ. để đứng dựng. Cho tới giờ giống như khán giả thì nó lại không có, nhưng mà tại sao anh làm được? Ví dụ như có nhiều anh làm cũng được, mà có ít anh làm cũng được, không sao hết. Nhưng mà đối với lỗ với anh thì lại không có lỗ, không có lỗ, mà chỉ có lời nhiều hay lời ít thôi. Xui thì lời ít, xui thì có tiền uống cà phê, còn không ấy thì cũng ok. Như vậy thì cũng tốt rồi. Tại vì mấy cái show mà bên tân nhạc á là đa số là lỗ, lời là ít. Mà anh á là đa số là lời, lỗ thì rất là ít. Đi ngược lại ha. Có lỗ, anh không có lỗ. Dạ. Anh không có lỗ. Mà trong khi là cải lương là khán giả rất là ít, nhưng mà anh làm, phải nói là anh cũng có kinh nghiệm. Thì có lẽ là nghiệp làm ông bầu của anh nó đã vướng vào anh từ mấy chục năm nay rồi, cho nên là anh phải theo cái nghiệp này luôn. Nhưng mà em thấy hình như bây giờ họ hát nhép nhiều phải không? Đúng rồi. Đúng rồi, hát nhép nhiều là tại vì bây giờ không có hát live được nữa, là tại vì hát live em biết đó, là giống như em phải dàn đờn, dàn dụng cổ phải 3 cây. Rồi giống như cái dàn full band tân nhạc, rồi giống như em phải hát, em hát live là em phải wallet. Dạ. Mỗi người cái mà cái dàn đó là tiền nặng lắm, nặng tiền lắm. Đó mình bớt cái tiền đó. Với hai nữa, ở đây cái khí hậu lạnh nóng bất thường, sợ nhiều khi tới ngày hát cái đầu chánh bị nghẹt mũi, bị ho, bị cảm, hát không được. Dạ. Đó. Thì em thấy giờ giống như Thúy Nga, Asia, Dân Sơn cũng clip hết. Dạ. Đâu có ai hát live đâu. Dạ. Đó. Nhưng mà cái chuyện mà tân nhạc á thì mình không có nói, tại vì cái cổ nhạc nó đi vào ký ức của mình rồi. Cái tuổi thơ của mình là mình coi cái cải lương đi, là mình thấy là họ có cái micro thòng dây xuống rồi họ kéo. Đúng. Đó, thì mình nghe live mình thích, mình quen rồi. Nhưng bây giờ nghe hát nhép mình nghe nó tròn trịa quá. Đó, như ngày xưa đi, phải chạy tới chỗ này mới cho kịp hát. Còn không hai người thì tới đứng gần để cho kịp hát. Thì mình, bởi vì nó sơ, nó in vô khán giả. Dạ, nó cái sự vụng về của nó, nhưng mà người ta vẫn yêu thích đó, nó thật. Cái đó như em nói là bây giờ mấy người đó là già rồi, 80-90 tuổi hết trơn rồi. Người ta coi cái thời đó. Còn thời mấy đứa trẻ giờ là nó không có coi thời đó, nó chỉ có coi, tại vì nó coi Thúy Nga, Asia, Dân Sơn thì nó coi mình cũng giống nhau. Bây giờ nó là cái phong trào vậy rồi. Đó, nó là vậy. Có những cái show cải lương em đi coi với những người anh, em cũng có quen một người anh ở đây hát cải lương á, xong rồi cũng mời mình tới, mình ủng hộ cho mấy anh. Thì thật sự khi mà em coi á là mình cũng muốn góp một cái vé nho nhỏ để cho mấy anh có gọi là cái gì, có đường sống để mà mình nuôi dưỡng cái ca cổ đó ở nước ngoài này. Tại vì ở Việt Nam mình giữ cái lửa ca cổ này đã khó rồi, huống chi là ở nước ngoài mà mấy anh cố gắng làm điều đó. Cho nên mình không có làm gì được thì mình góp một phần nho nhỏ. Còn tân nhạc thì nó dễ lắm rồi, ở đâu người ta cũng hát. Vì vậy là em hay đi ủng hộ là như vậy. Nếu mà ngày hôm đó em rảnh hay là gì là em đi. Rồi đó là như vậy. Cho nên là khi mình coi như vậy, trong em vẫn ngầm khao khát, vẫn mơ ước rằng là vẫn muốn coi lại cái hình ảnh mà ngày xưa mấy anh kéo cái micro rồi có sân khấu cái gì kéo cái màn, nhớ lại cái hình ảnh của ngày xưa mà mình thích. Tại vì mình thích cải lương từ cái lúc mà những cái hình ảnh thô sơ đó. Rồi anh biết anh thích cái gì nữa không? Cái lúc mà mới giới thiệu xong nó có một cái đèn nó chiếu trong cái mặt á. Đúng rồi. Đó rồi đòn cải lương hồi đó để em kể cho anh nghe. Chỗ em là mùa hè là phải mấy tuần vậy là đòn cải lương Trùng Dương. Có một cái điều này, anh nghĩ là khán giả của anh hiện bây giờ là những người lớn tuổi, và dần những khán giả của anh sẽ không còn nữa, mà lớp trẻ sinh ra ở đây thì họ không coi ca cổ của bên mình. Thì anh có nghĩ rằng là cái cách nào để anh giữ ca cổ, giữ cái nghệ thuật cải lương ở Mỹ này, để mà sau khi mà cái thế hệ mà gọi là khán giả trung thành của anh á, nói một cái là 12, 13 bàn có liền, thì ra đi rồi thì thế hệ trẻ anh làm sao để họ biết được cái nghệ thuật ca cổ của mình ngay tại hải ngoại này? Em hỏi câu đó hay quá. Tại khán giả của anh mười mấy năm về trước chết hết trơn rồi em. Thì đó. Thì bây giờ anh mới giữ lửa mấy người trẻ sau này đó. Chứ những cái khán giả mà lớn tuổi là xin lỗi nha, là chết 2-3 đợt rồi. Đúng rồi, đó là thực tế thôi anh. Thực tế đó. Rồi bây giờ là anh gây dựng là tốt trẻ luôn đó.
chứ ngày xưa là cái cải lương của mình là mấy người lớn tuổi coi không mà, mấy cái cô làm nail không có coi, mà mấy người già không có coi đó. Cho nên bây giờ 3 cái tầng lớp nó chết hết rồi, bây giờ anh mới giữ lửa là cái mấy người già thứ nhì, cái đợt người già thứ ba, rồi mấy anh nhậu, rồi mấy cô làm nail đó, thì anh bây giờ anh mới giữ lửa tới bây giờ đó. Dạ, ngay khi cả ở Việt Nam thì những em trẻ bây giờ họ cũng không có coi ca cổ nữa, nghệ thuật cải lương. Thì ở Mỹ này là những em trẻ là đa số là những em sinh ra ở Mỹ. Đúng rồi. Rồi có chăng mà anh nuôi dưỡng cái thế hệ trẻ là nuôi dưỡng cái thế hệ của tụi em thôi. Đúng. Ngày nhỏ còn coi, bây giờ qua đây là cũng giống như là đời cha mẹ của mình sắp xong, thì cái đời con của họ. Đúng là rồi. Vẫn còn đi coi với họ ngày xưa á, đi lon ton chạy theo, bây giờ vẫn còn thích. Chẳng hạn như thế hệ của tụi em vẫn còn là muốn ủng hộ nghệ thuật cải lương. Nhưng mà đến khi cái sau này nữa thì anh nghĩ như thế nào về tương lai nghệ thuật cải lương ở tại Mỹ này? Thì bây giờ anh cũng ráng giữ cái cải lương thôi. Giống như bây giờ á, anh nói thiệt với em á, bây giờ em coi những cái chương trình đi, người ta bán vé 100 đồng với 80 không à em. Giống như cái vé mà anh để cho em 65 đồng đó là mà Lương Vũ nó làm sắp sửa ngày 13 tháng 4 nè, là bán 100 đồng với 80. Còn bên của Nguyễn Tâm làm cô Lệ Thủy gì á, bán một vé 200 đồng, một vé 150, vé 120. Mà cái phần đó hát ở trong nhà hàng giống như anh gì đó. Phần đó ăn 30 mấy đồng thôi. Họ làm business, còn anh là làm về cái nghệ thuật cải lương. Cho nên anh bán cái vé ở đằng trước á thì 65 đồng, ở đằng sau anh bán có 60 à. Và cái phần đó ăn của em hết 30 mấy đồng rồi. Đúng rồi. 31, 32 đồng rồi. Cho nên á, mấy người lớn tuổi á, đi coi vừa túi tiền. Như vậy rằng là phải nói là tổ nghiệp của nghệ thuật cải lương đã giao cho anh một cái trọng trách, một cái sứ mệnh là phải thắp lửa cải lương ở đây. Chứ còn nếu như anh làm, tại vì ai làm ai cũng muốn có tiền. Đúng. Nhưng mà nếu như mà anh vì cá nhân của anh nhiều hơn thì chắc chắn là ca cổ cải lương ở đây nó không còn. Đúng rồi. Đúng không? Đúng. Nhờ anh làm với một cái tâm, với cái sự yêu nghề, và tổ nghiệp đã nhìn tới anh và thương anh, cho nên là một năm anh làm 6 show là một con số rất là khủng khiếp, mà vẫn mấy chục năm nay anh vẫn giữ được. Đúng. Mà không lỗ. Tuyên bố tôi làm không lỗ. Không lỗ. Thưa anh Minh Tâm, cái phần mà mình ca theo trích đoạn đó, thì mà chắc chắn là mình hát theo những cái show như vậy thì mình phải hát trích đoạn thôi, để cho khán giả họ nghe những cái gì mà tinh túy nhất của trong một cái vở cải lương. Đúng. Nhưng anh có nghĩ rằng là nghĩa là mình đang nói về một cái chiều dài của một cái nghệ thuật cải lương ca cổ, là từ những kép chính đó, ngày xưa họ cũng phải đi vào họ phụ trong đoàn cải lương, họ hát quân sĩ hay là hát những cái vai phụ gì đó. Đúng. Thì họ mới dần dần có cơ hội họ lên thành kép chính và trở thành nổi tiếng. Nhưng mà bây giờ những cái show mà anh tổ chức á, thì không có cái cơ hội để cho những người thế hệ mới họ vào, họ bắt đầu từ những việc bắt đầu, giống như là lúc đầu là vì tiền, họ vào họ làm quân sĩ, sau đó họ vào lần họ thấy họ thích cái công việc này và họ lên lần những cái vai cao hơn. Thì như vậy thì 10 năm, 20 năm nữa thì lấy đâu ra những nghệ sĩ hát thật là hay đó để mà hát những cái vở trích đoạn? Bây giờ nói em nghe nè, tại vì ngày xưa đó, ví dụ mà mấy anh đó anh nghèo, ảnh cũng như ở ngoài ảnh nghèo, thì ảnh muốn vô đoàn hát, tại vì ảnh muốn thành danh ca, thành nghệ sĩ số 1. Thành ra từ cái nghèo họ chịu đấm ăn xôi, họ vô đó họ chỉ làm quân sĩ, họ hát mấy vai nhỏ, họ chỉ có ăn cơm thôi. Rồi lâu lâu mới cho chút xíu tiền cà phê thôi. Rồi cái mộng của họ đó, họ muốn lên làm cấp chánh. Thì khi mà em lên làm cấp chánh đó là em giàu luôn. Đó là như vậy. Cho nên cái đoàn hát họ đào tạo từ nhỏ lên cho tới trên, để từ từ anh đó anh hay, anh lên, anh giống như anh Châu Thanh giờ, thí dụ như mấy nghệ sĩ mình bây giờ là bạc triệu đô la hết rồi, thí dụ. Nhưng ngày xưa họ không có đồng nào, thì đào tạo cho mấy người đó lên được. Còn bên đây á, họ không có chịu đi học như vậy, tại vì họ biết bây giờ đi ra hát từ nhỏ lên tới cấp chánh cũng đâu có tiền. Giống như bây giờ anh vừa cấp chánh vừa bầu cũng đâu có tiền, thì họ đâu có chịu đi làm quân sĩ từ dưới lên tới trên mà có tiền. Thành ra những cái người đó họ không có chịu đi học, thành ra mình kiếm cũng không có luôn. Bây giờ ở bên đây mà kiếm người quân sĩ đỏ mắt cũng không có luôn. Như vậy rằng là cái tuổi thọ về công việc của anh á, nó sẽ không có dài. Không dài là lý do em biết tại sao? Tại sao? Thì ở bên Việt Nam có người ta đào tạo lên, thì mấy cái người đó qua đây hát. Để em kể lại, tại lúc nãy em có nói với anh là
về cải lương mà buổi chiều mà đi trải chiếu là đòn cải lương trùng dương. Em không biết là hồi anh có nghe không, thì hồi đó trong ký ức của em là đòn cải lương trùng dương, tối đêm nay đòn cải lương trùng dương sẽ trình diễn dở tuồng người đẹp trong tranh với nghệ sĩ Đức Minh Kiều Lan. Trời ơi, em thấy một năm không biết hát bao nhiêu lần mà cứ năm nào cũng về là hát cái tuồng đó, phải có cái tuồng đó. Mà hát xã hội, tuồng xã hội không thích lắm đâu vì nó không đẹp. Đúng rồi. Đó cho nên là thích lắm. Trời ơi, Đức Minh Kiều Lan người đẹp trong tranh, nó hay làm sao mà. Đức Minh có qua đây hát cho anh một lần. Nhưng mà anh lúc em còn nhỏ lắm, có phải là anh Đức Minh có nét giống anh không? Đúng là ổng đó, người đẹp trong tranh là ổng đó. Dạ. Ổng nổi tiếng cái đó đó một lần. Trời ơi, cả nhà cả xóm cũng đều Đức Minh Kiều Lan. Sau này là ổng lấy Mỹ Châu. Nghệ sĩ Mỹ Châu là sau này ổng là chồng của Mỹ Châu. Rồi bây giờ là ổng mất rồi. Ồ, là nghệ sĩ Đức Minh mất rồi. Còn cô Kiều Lan thì sao? Kiều Lan mất luôn. Dạ. Thì cô Kiều Lan hồi nãy anh có nói với em là cô Kiều Lan có đứa em ở bên đây là Chí Thanh đó, một đợt với anh mà ta chọn anh đó. Vậy đó hả? Là chị Kiều Lan đó. Nhớ thích lắm, không nhớ cái gì mà nhớ là Đức Minh Kiều Lan trong người đẹp trong tranh là thích lắm. Kiều Lan cũng mất luôn. Mấy người đó mất lâu mười mấy năm. Dạ đó. Thì sẵn đây thì em hỏi anh luôn để biết những thông tin về những nghệ sĩ cải lương mà mình từng thích. Cảm ơn anh rất nhiều. Và thưa quý vị, video hôm nay thì Phi muốn gửi đến cho cô chú anh chị là về cái sự mà cố gắng của nghệ sĩ Minh Tâm để mà giữ gìn truyền thống của chúng ta, đó là nghệ thuật cải lương ở ngay tại Mỹ này. Ngay cả Tân Cổ bây giờ cũng gặp khó khăn rồi, huống chi là cải lương. Cho nên là chúng ta nên, nếu như mà có nghe, có gặp, có thấy thì cũng nên có mặt để ủng hộ. Thì không có bị lỗ thì ảnh mới tiếp tục ảnh làm những cái show đó. Thì ở bên hải ngoại này thì chúng ta mới có những cái vở diễn về cải lương cho chúng ta xem. Còn tân nhạc thì ở đâu cũng có rồi. Thì Phi mong là cô chú anh chị chúng ta hãy cùng góp mặt để ủng hộ cho bất cứ ở đâu có những chương trình về cải lương. Những cái gì nó truyền thống thì chúng ta cũng nên gìn giữ, bởi vì chúng ta không gìn giữ nó theo thời gian nó bị mai một, nó mất đi. Còn cái hiện đại chúng ta không cần nuôi dưỡng, tự nhiên nó cũng đã mọc rồi. Thì Phi mong cô chú anh chị hãy ủng hộ ca cổ cải lương tại nước Mỹ này thật là nhiều nha, tại hải ngoại nói chung nữa. Rồi thì Phi cảm ơn một lần nữa và chúc anh thật nhiều sức khỏe, và đặc biệt là chúc show của anh sắp tới thật là thành công. Và chắc chắn ngày hôm đó em sẽ có mặt để ủng hộ các anh. Và anh có những cái lời nào để cảm ơn khán giả của anh đã ủng hộ anh trong thời gian qua hay là như thế nào? Em xin mời anh. Minh Tâm xin cảm ơn Phi Tạ đã có lời giới thiệu. Thì Minh Tâm cũng cảm ơn quý vị khán giả đã ủng hộ cho Minh Tâm cũng 20 mấy năm qua. Thì lúc nào cũng có mặt để mà góp phần cho Minh Tâm có cái động lực để mà duy trì cái ngành cải lương của mình cho nó lâu dài hơn. Tại vì Minh Tâm rất là cố gắng, là cái thứ nhất là nghệ sĩ tuồng tích cho nó hay. Cái thứ hai nữa, giá vé Minh Tâm làm sao phải cho nó xuống thấp tận cùng luôn, dù cho chỉ có Minh Tâm quỳ vốn cũng được, không sao hết á, đừng có lỗ thôi, để cho Minh Tâm làm những cái show kế tiếp. Dạ Minh Tâm xin cảm ơn. Dạ cảm ơn anh rất nhiều. Phi giới thiệu đến quý vị một sản phẩm mới. Đây là dòng latex mà Phi mang định hình lại cái vòng eo của mình khi mà Phi thi hoa hậu nha. Bây giờ Phi sẽ hướng dẫn các bạn cách mang latex, bị nắm vào hai cái cạnh dưới của cái latex. Quý vị đưa lên cái vòng eo nhỏ nhất của mình. Quý vị gắn cái móc thứ 3 hoặc thứ 4 trước nha. Rồi gắn xuống, được chưa? Quý vị kéo xuống một tí xíu, rồi tiếp tục móc vô. Rồi nếu lên cao rồi quý vị kéo xuống. Rồi, quý vị kéo nó xuống. Đây là dòng latex mà Phi rất là yêu thích. Dòng latex này nó có 25 xương, phần bụng dưới á không có xương sườn, cho nên là chúng ta dễ bị sồ ra. Thứ nhất là vì chúng ta sanh nở, cho nên là cái phần da của mình nó nhiều, cho nên nó đổ ra ngoài. 25 xương này thay thế cho những cái xương sườn của chúng ta, ôm gọn hết cái vùng bụng dưới của các bạn luôn. Thiết kế của cái latex này các bạn thấy hả, nó ôm xuống cái này, nó ôm xuống như thế này. Đó, cho nên là nó gọn, nó ôm trọn cái mông của mình. Hai bên này nó ôm, cho nên là nó cũng giúp cho cái việc nâng đỡ cái vùng bụng dưới của mình nó tốt hơn. Ở cái phần dưới này nè, quý vị thấy là nó cũng ôm nè, nó có cái độ cong này, nó cong và nó ôm vào trong người của mình. Cho nên là chính vì cái độ cong này nó mới ôm được, nó nâng được cái vùng bụng dưới của mình nó xách lên. Các bạn thấy nè, thấy không? Nó có hai hàng dây cong này giúp cho nâng cái vùng bụng dưới lên mạnh hơn, hiệu quả nó sẽ cao hơn.
ôm rất là gọn cái vòng lưng của mình. Mỗi buổi sáng thức dậy sau khi đi vệ sinh, bụng của các bạn còn nhỏ thì các bạn nên siết định hình bụng ngay từ lúc đó. Cái bao tử mình nó cũng bị ép lại, mỡ nó cũng ép lại, nên khi mình ăn mình có cảm giác no liền. Nó cũng là một trong những yếu tố mà giúp cho chúng ta giảm cân. Các bạn cứ mang cho đến khi nào các bạn cảm thấy khó chịu thì các bạn tháo ra cho nó thật là thoải mái. Mang được càng nhiều càng tốt, chắc chắn rằng vòng bụng của các bạn sẽ nhỏ lại. Bên cạnh đó các bạn có thể sử dụng thêm thuốc giảm cân của Phi nha. Phi quay một vòng cho các bạn xem lại ha. Đây này, nó không cấn vào ngực của mình đâu, kiểu như này nó ôm gọn hết, thì nâng siết rất là tốt, nó không có bị đùng cái mỡ sau lưng mà nó lại hỗ trợ cái xương sống của mình cũng rất là tốt. Gọi điện cho số điện thoại bên dưới cho Phi nha. Chúc quý vị thật mạnh khỏe và xinh đẹp. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại, bye bye. Sau khi quý vị mặc Belly Shaping Latex thì quý vị kết hợp mặc Slimming Bodysuit để giúp giữ dáng thon thả đẹp suốt cả ngày, giúp che phần mỡ sau lưng một cách hoàn hảo và đẩy nâng ngực một cách gợi cảm. Dễ dàng đi vệ sinh, thích hợp mặc bên trong áo dài và áo đầm trong những buổi dạ tiệc và lễ hội. Phi xin kính chào quý cô chú bác và quý anh chị em. Thưa quý vị, hôm nay Phi giới thiệu đến quý vị một sản phẩm, đó là Nano Collagen Tripeptide GB. Đa số ngoài thị trường quý vị sẽ bắt gặp collagen peptides với phân tử lớn từ 30 cho đến 100 axit amin. Nhưng riêng Nano Collagen Tripeptide GB chỉ có 3 axit amin mà thôi, đó là phân tử nhỏ và có kết cấu bền vững nhất. Đây là một nghiên cứu mới trong ngành làm đẹp của Nhật Bản. Vì là phân tử nhỏ cho nên rất dễ dàng hấp thụ từ miệng ra da của chúng ta rất là gần, mà không cần phải đợi vào trong bao tử để có axit phân hủy như là collagen peptide. Với hương vị nhẹ nhàng, dễ dàng kết hợp với tất cả các thức uống của quý vị. Nó có mùi vị giống như là rong biển. Bột Nano Collagen Tripeptide GB được làm từ cá. Khi Phi uống hộp đầu tiên thì Phi thấy sự thay đổi rất rõ rệt trên làn da của Phi, như là độ căng, săn chắc của làn da, độ bóng và độ mịn, sáng của làn da của mình. Tuy nhiên, tùy vào cơ địa của mỗi người sẽ có sự thay đổi theo thời gian khác nhau. Nếu collagen peptide quý vị uống từ 10 cho đến 15 gram thì Nano Collagen Tripeptide quý vị chỉ uống từ 4 cho đến 5 gram mà thôi, sẽ không làm cho quý vị ốm. Tại Nhật, Nano Collagen Tripeptide được yêu cầu chăm sóc các vận động viên bị tổn thương và trong ngành làm đẹp của Nhật Bản. Có rất nhiều giấy tờ nghiên cứu về sản phẩm Nano Collagen Tripeptide GB này. Hãy uống Nano Collagen Tripeptide GB để trẻ, khỏe, đẹp mỗi ngày cùng với Phi nhé. Quý vị có thể gọi điện cho Phi 714 426 9088 để được tư vấn. Nếu quý vị mua 5 hộp, quý vị sẽ được tặng 1 hộp như thế này, thì với 6 hộp quý vị uống được 6 tháng. Chúng ta có thể vào website fifihomeshopping.net để tham khảo thêm nhiều sản phẩm nữa nhé.